Người phim tiên hiệp hay nhất trên màn ảnh Hoa Ngô Dương Mịch vượt Triệu Lệ Dĩnh với y bộ Dương Mịch. Triệu Lệ Dĩnh và Lưu Diệc Phi đều từng có những bộ tiên hiệp Lam Mưa Làm Diêu trên màn ảnh. Trong suốt S năm qua, tiên hiệp vẫn luôn là thể loại được nhiều khán giả yêu thích và những nhà làm phim Trung Quốc cũng đã tạo ra không ít các dự án đình đám. Từ Tiên kiếm kỳ hiệp của Hồ Ca, Lưu Diệc Phi, Dương Mịch cho đến Hoa Thiên Cốt của Hoắc Kiến Hoa, Triệu Lệ Dĩnh đều để lại ấn tượng sâu đậm với khán giả. Tuy nhiên, đâu mới là dự án tiên hiệp hay và đáng xem nhất trên màn ảnh Hoa Ngô Y? Tiên kiếm kỳ hiệp y Hoka, Lưu Diệc Phi tiên kiếm kỳ hiệp y là tác phẩm đi đầu trong trào lưu làm phim tiên hiệp trên màn ảnh Hoa ngữ. Ngoài câu chuyện tình đầy trắc trở của Lý Tiêu Giao Hoka và Triệu Linh Nhi Lưu Diệc Phi ra thì tiên kiếm kỳ hiệp y cũng tập trung vào tình tiết các nhân vật chính đứng lên chống lại các thế lực tà ma để bảo vệ chúng sinh tam giới. Có thể nói, Tiên kiếm kỳ hiệp y là bộ phim tiên hiệp kinh điển và nổi tiếng nhất của Trung Quốc, đồng thời là bệ đỡ giúp sự nghiệp của Hoka y Lưu Diệc Phi trở nên thăng hoa hơn. Tiên kiếm kỳ hiệp y Hoka, Dương Mịch trực tiếp nối thành công của phần y, nhà sản xuất đã đưa tiên kiếm kỳ hiệp y lên màn ảnh. Ngoài Hoka thì có các gương mặt mới như Dương Mịch, Hoắc Kiến Hoa, Đường Yên, Lưu Thi Thi. Giống như phần trước đó, tiên kiếm kỳ hiệp y vẫn xoay quanh cảnh Thiên Hoka, Đường Tuyết Kiến, Edu Ông Mích cùng những người khác trên chuyến hành trình trừ gian diệt ác. Thành tích cùng độ nổi tiếng của tiên kiếm kỳ hiệp y không kém gì phần y, từ đó khiến các nhà sản xuất lên kế hoạch khai thác sâu hơn vào dòng phim này. Hoa Thiên Cốt, Hoắc Kiến Hoa, Triệu Lệ Ninh Hoa Thiên Cốt kể về mối tình cấm kỵ của thượng tiên Bạch Tử Họa, Hoắc Kiến Hoa và đồ đệ Hoa Thiên Cốt trừ Ô Lệ Ninh. Khác với câu chuyện pha lẫn sự hài hước trong tiên kiếm kỳ hiệp y thì Hoa Thiên Cốt lại khiến khán giả rơi nước mắt vì tình yêu bi thương và cũng đầy trắc trở của cặp đôi chính. Một kịch bản hấp dẫn, lại thêm sự phối hợp ăn ý của Hoắc Kiến Hoa y Triệu Lệ Dĩnh đã tạo nên thành công lớn cho Hoa Thiên Cốt. Cũng từ đây, những bộ tiên hiệp ngược bắt đầu thành xu hướng trên màn ảnh nhỏ. Tam sinh tam thế thập lý đào hoa Edu Mịch, Triệu Hữu Ninh ban đầu, tam sinh tam thế thập lý đào hoa nhận phải nhiều bình luận tiêu cực vì diễn viên không hợp vai, nhất là khi so sánh với bản điện ảnh. Tuy nhiên, khán giả đã quay si sau khi bộ phim lên sóng và bị cuốn vào câu chuyện tình yêu hận của Bạch Kiền Edu Mịch và Dạ Hoa Triệu Hữu Ninh. Ngoài ra, tam sinh tam thế thập lý đào hoa còn tạo nên kỷ lục vô tiền khoáng hậu khi có tổng view lên đến hơn S tỷ và là bộ phim có lượt xem cao nhất trong lịch sử. Đến giờ vẫn chưa có dự án nào vượt qua được thành tích này. Gương mặt tựa khói xương Edu ông tử, Đặng Luan mùa hè năm Quốc, khán giả từ Trung sang Việt đã khóc hết nước mắt vì câu chuyện tình ngược thê thảm của Cẩm Mịch Edu ông tu và Húc Phượng Đặng Luan. Cũng giống như tam sinh tam thế thập lý đào hoa, netizen chưa từng đặt kỳ vọng vào gương mặt tựa khói xương trước khi bộ phim này lên sóng. Chỉ có điều, gương mặt tựa khói xương đã thay đổi suy nghĩ của khán giả khi sở hữu một kịch bản lôi cuốn, dàn diễn viên gồm Dương Tử, Đặng Luân, La Vân Hy đều để lại nhiều khoảnh khắc khó quên. Thường Lan Quyết, Engu Thư Hân, Vương Hạc Đi khi dòng phim tiên hiệp bước vào giai đoạn bão hòa thì thành công của Thương Lan Quyết thật sự đã khiến mọi người bất ngờ. So với những bộ tiên hiệp ngày trước thì kịch bản của Thương Lan Quyết không mới mẻ nhưng lại ghi điểm với nội dung chặt chẽ và có điểm nhấn khiến khán giả khó mà bỏ qua chuyến hành trình của Tiểu Lan Hoa, Engu Thư Han cùng Đông Phương Thanh Thương Phu Vương Hạc Đi. Tính ra cũng đã y năm trôi qua, không có bộ tiên hiệp nào tạo được hiệu ứng mạnh mẽ như Thương Lan Quyết nữa. Lưu Ly Thần Nghị, Viên Băng Niên thời điểm trước khi lên sóng, Lưu Ly luôn được coi là y hương mật tựa khói xương y. FV cũng khai thác chuyện tình ngược của cặp đôi chính vũ Tư Phượng Than Ni và trừ toàn cơ Vivian Băng Niên qua nhiều kiếp. Nhưng so với hương mật tựa khói xương thì tình yêu của cặp đôi Lưu Ly còn bi thương hơn nhiều. Họ phải trải qua S kiếp yêu hận thì mới có thể ở bên nhau. Thành công của Lưu Ly đã khiến nhà sản xuất tiếp tục với phần y. Đáng tiếc việc Viên Băng Niên bị phong sát đã làm cho kế hoạch này bị đổ bể.